Cao Cao cổ tự giới thiệu. Little Grass Introduction. Xin chào các bạn, tớ là Heo Cao Cổ. Hello everybody, I am Little Grass. Tớ sống trên các đồng cỏ. I live in the grassland. Tớ cao lớn với cái cổ dài. There I am tall with a long neck. Người tớ có rất nhiều đốm trắng. There are many white spots on my body. Tớ rất thích ăn lá cây. I love eating leaves. Cảm ơn các bạn. Thank you so much.